muốn nói với em về một thành phố biển xanh, nơi gió cát xôn xao ngọt ngào hương trong nắng mới. Chiều mũi né nhuộm muôn sắc màu, đêm phố hài lấp lo trăng mơ. Phan Thiết tôi ơi, Phan Thiết tôi yêu, Phan Thiết quê tôi, Phan Thiết trong tôi, Phan Thiết trong với mục đích sáng tác của các ca khúc hay chất lượng để phục vụ cuộc sống, các sự kiện chính trị của tỉnh, tạo nguồn tác phẩm âm nhạc mới có chất lượng để phục vụ các chương trình nghệ thuật nhằm nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho người dân Bình Thuận, phản ánh những thành tựu to lớn mà đảng bộ và nhân dân Bình Thuận nỗ lực phấn đấu đạt được trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, đặc biệt những thành tựu trong thời kỳ đổi mới. Cuộc thi tạo ra động lực thúc đẩy sự sáng tạo nghệ thuật cho các nhạc sĩ và công chúng yêu âm nhạc trong và ngoài tỉnh. Ban tổ chức đã nhận được 42 tác phẩm âm nhạc của 23 tác giả trong và ngoài tỉnh gửi về tham dự. Phần lớn các tác phẩm tham gia cuộc thi đã tập trung phản ánh được bản sắc văn hóa các dân tộc anh em đang chung sống trên quê hương Bình Thuận, ngợi ca quê hương thiên nhiên, con người, tiềm năng, thế mạnh của Bình Thuận. Các đề tài mà xã hội quan tâm như bảo tồn văn hóa địa phương, tinh thần đại đoàn kết, chung sức chung lòng xây dựng nông thôn mới, xu hướng hội nhập phát triển, nhiều tác phẩm đã đáp ứng được yêu cầu cuộc thi với các ca khúc có lời ca ngắn gọn, xúc tích, dễ nhớ, dễ thuộc, gần gũi với đời sống nhân dân, tạo tập ảnh hưởng cho quần chúng. Các đối tượng tham gia cuộc thi lần này phần lớn là các nhạc sĩ chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp đang sinh sống và công tác tại tỉnh nào. Ngoài ra còn có các nhạc sĩ chuyên nghiệp, không chuyên nghiệp đang sinh sống ở các tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đồng Tháp, Bình Phước. Về ưu điểm, các tác phẩm âm nhạc tham dự cuộc thi lần này đều biết đúng trọng tâm là ca ngợi Đảng văn minh, các bộ vĩ đại, truyền thống đấu tranh vẻ vang, nét đẹp của bản đọc và con người Bình Thuận. Ngợi ca những con người đã tận tụy, hăng say lao động vì sự phát triển của tỉnh, hướng tới sự đổi mới và ảnh hưởng sâu rộng trong mọi tầng lớp nhân dân, làm đòn bẩy thúc đẩy sự phát triển của xã hội, góp phần vào công cuộc đổi mới đất nước. Ban tổ chức đã xử lý tốt điệu thu âm, demo, các tác phẩm do các tác giả gửi về để ban giám khảo thẩm định. Các tác phẩm tham dự cuộc thi không phạm vi, có sự đầu tư về phối khí, khúc thanh, ca sĩ. Về hạn chế, số lượng các tác giả tham gia hưởng ứng cuộc thi còn khiêm tốn, có thể do kinh phí đạt được hạn hẹp nên chưa kích thích được sự tham gia nhiệt tình của các tác giả. Có những ca khúc dự thi thể hiện chung chung chưa đạt những nét tiêu biểu về truyền thống văn hóa lịch sử kinh tế nghệ, và phần nào thể hiện được tình cảm và tâm tư nguyện vọng của các tác giả đối với con người và mảnh đất quê hương. Với trách nhiệm và sự tôn trọng các sáng tạo nghệ thuật của các tác giả, ban giám khảo gồm các nhạc sĩ có chuyên môn cao được mời từ thành phố Hồ Chí Minh đã cố gắng làm việc một cách công tâm và khoa học, đồng thời tính tới những đặc thù khách quan để lựa chọn ra những tác phẩm tiêu biểu nhất đáp ứng mọi tiêu chí để trao giải. Đến giờ đây chúng ta xin được nghe công bố kết quả. Kính thưa quý vị, cuộc thi sáng tác ca khúc về quê hương Bình Thuận năm 2019-2020 đã khép lại và thành công tốt đẹp. Thay mặt ban tổ chức cuộc thi, cảm ơn sự có mặt của quý vị, chúc các tác giả
sức khỏe, hạnh phúc, tràn đầy sự sáng tạo, nghệ thuật âm nhạc và thành công trong cuộc sống. Về một thành phố biển xanh kia, bóng tháp nghiêng soi bên dòng sông trôi lãng đãng, ngàn con sông ngược hướng con tàu đưa vào bờ góp sắc hoa đêm. Trời thời trai gái xôn xao, đây Phan Thiết quê tôi, nơi cất rốn chôn nhau bao đời cha ông buồn vui bám biển tìm sao. Muốn nói với em về một thành phố biển xanh, nơi gió cát xôn xao ngọt ngào hương trong nắng mới. Chiều mũi né nhuộm muôn sắc màu, đêm phố hài lấp lo trăng mơ. Tôi muốn nói với em về một thành phố biển xanh kia, bóng tháp nghiêng soi bên dòng sông trôi lãng đãng, ngàn con sông ngược hướng con tàu đưa vào bờ góp sắc hoa đêm. Ơi Phan Thiết tôi ơi, xưa nhớ mãi không thôi, đôi ta đưa về cầu quan bắt nhịp hoa vòng đón trời thời trai gái xôn xao. Đây Phan Thiết quê tôi, nơi cất rốn chôn nhau bao đời cha ông buồn vui bám biển tìm sao khuya về phía ông hoàng.
thành phố biển xanh, nơi gió cát xôn xao ngọt ngào hương trong nắng mới. Chiều mũi né nhuộm muôn sắc màu, đêm phố hài lấp lo trăng mơ. Phan Thiên tôi ơi, Phan Thiên tôi yêu, Phan Thiên quên tôi, Phan Thiên trong tôi, Phan Thiên.